Mến chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với tạp chí du lịch ẩm thực Tây Ninh Mê Xây kỳ này. Quý vị và các bạn thân mến, từ một ao đầm của Cù Lao Long Trung thì một doanh nhân đã tạo nên khu du lịch sinh thái lấy mặt nước làm chủ đạo, như là một góc của làng quê miền Tây sông nước ở ngay giữa vùng quê miền Đông Nam Bộ. Khi lạc bước vào khu du lịch sinh thái này thì các bạn trẻ đã phải tự hỏi rằng liệu là mình đang ở đâu và đang ở mùa nào? Có phải chăng là giữa mênh mông Đồng Tháp 10 mùa nước nổi? Quả thật, nếu nhìn từ trên cao toàn cảnh khu du lịch sinh thái Long Trung, ta dễ có cảm giác lân lân, vui sướng như những người nông dân miền Tây khi lại được đón mùa nước nổi về. Những cây cột hỷ chênh vênh, những mái nhà tranh mộc mạc, những chiếc xuồng ba lá mỏng manh nổi trôi trên dòng nước. Bất giác, có lẽ lòng ta sẽ tự hỏi, vậy ai là người đã có sáng kiến mang một góc trời quê kiển miền Tây thân yêu về đến vùng quê hương Tây Ninh này? Thưa quý vị và các bạn, sau khi khám phá một vòng tại đây thì ngay bây giờ Tấn Nga đã có cơ hội gặp được anh Ngọc Quốc, chủ nhân của khu du lịch sinh thái Long Trung, và chúng ta hãy cùng có một cuộc trò chuyện nho nhỏ để tìm hiểu sâu hơn về khu du lịch sinh thái rất là đặc biệt này nha. Dạ em chào anh Ngọc Quốc ạ. Em là Tấn Nga đến từ chương trình tạp chí du lịch ẩm thực Tây Ninh Mê Xây. Dạ anh ơi, khi mà bước vào cái khu du lịch sinh thái này em cảm thấy rất là thích thú với những cái quang cảnh ở đây. Thì cái ý tưởng nào mà anh đã xây dựng nên khu du lịch sinh thái Long Trung vậy ạ? Trước đây cái đầm này nó là một cái đầm nói chung là hoang dã. Thì cái suy nghĩ, cái ý tưởng của mình á, thực sự ra đó để tái hiện lại là một cái cảnh làng quê của miền Tây tại cái vùng miền Đông Nam Bộ. Và muốn con người chúng ta, thực khách chúng ta, rồi những khách du lịch để quay về lại với cái thiên nhiên, thành ra Quốc để nguyên bản như thế này. Thì do cái điều kiện vị trí địa lý, Tây Ninh là cái vùng đất rất là nóng. Khi xây dựng những cái làng quê trên mặt nước thì nhờ cái hơi nước, cái không khí của nước cộng với một cái cánh đồng ở phía sau là cánh đồng lúa, nó rất là thiên nhiên, thì cái hơi gió mà nó được lọc qua những cái mảng xanh thì nó sẽ đem cho con người những cái cảm giác rất là dễ chịu. Điều mà chúng ta phần nào nể phục vị giám đốc trẻ này là anh đã khá nhanh nhạy nắm bắt được xu hướng thích quay trở về với những gì là mộc mạc, chân quê của con người hiện đại. Khi con người đã quá tiện nghi, tân tiến, công nghiệp, đô thị thì nhu cầu quay về với những ký ức thôn quê thanh bình luôn tồn tại, bởi có lẽ chẳng mấy ai không có quê hương xứ sở, không mấy ai chẳng có ký ức tuổi thơ nơi ruộng đồng làng quê. Đi đến các quán ăn, nhà hàng sang trọng ồn ào mãi thì cũng có lúc con người thèm đến với những quán ăn mộc mạc quê mùa như làng nổi Long Trung. Chủ nhân của làng nổi còn tinh ý tách riêng từng chòi tranh và đặt tên chòi theo địa danh của các tỉnh thành để du khách có thể bất chợt một phút tình quê cho mình. Khi quyết định đặt những cái tên chòi là mỗi chòi là một cái tỉnh thành
thì đâu đó bạn ở Nghệ An, bạn ở Long An hay là bạn ở Trà Vinh gì đó, thì khi đến đây thì nó có cái quê hương của mình thì mình cũng cảm thấy là mình hoài niệm lại những cái kỷ niệm ngày xưa. Và lúc đó thực sự ra cái tâm lý của những con người chúng ta sẽ dễ gần với nhau hơn. Và chúng ta sẽ chia sẻ những câu chuyện rất là tâm tình, rất là thật. Thì cái đó là một trong những cái suy nghĩ của tôi. Thưa quý vị và các bạn, bên cạnh những dịch vụ về ăn uống và tham quan thì tại khu du lịch sinh thái Long Trung còn có những trò chơi vận động rất là vui nhộn. Và ngay bây giờ thì Tấn Nga đang rất là háo hức để tham gia các trò chơi này cùng với một nhóm bạn trẻ. Khu du lịch sinh thái Long Trung còn chủ trương thu hút các vị khách trẻ. Kế hoạch này có vẻ rất thành công bởi trên mạng các bạn trẻ từ nhiều nơi đã kháo nhau rằng có một khu du lịch sinh thái mới nổi như cồn ở Tây Ninh mà những người chưa biết cần check-in ngay. Đặc biệt là các trò chơi trên mặt nước thật sôi động, vui nhộn và thú vị. Thật háo hức khi tôi được tham gia các trò chơi trên mặt nước. Chúng gợi cho tôi nhớ về ký ức tắm sông chọi sình của mình lúc nhỏ ở quê. Có trò hiện đại hơn như đua xuồng kayak, có trò hơi mạo hiểm như đạp xe qua cầu. Bạn phải là một tay lái lụa, giữ thăng bằng thật tốt mới qua được cầu, nếu không thì phải chịu một cú ngã đau điếng. Vui nhất là trò lội sông bắt vịt. Lần lượt các tay bơi đều bở hơi tay tụt lại dần. Duy chỉ có một người khỏe nhất mới tóm được chú vịt. Và phần thưởng của chiến dịch săn bắt vịt này là món vịt nấu chao chiến lợi phẩm mà đầu bếp của khu du lịch sẽ chiêu đãi cho tất cả chúng tôi, không kể đến người thắng hay kẻ bại.